Nhốt chim con. Tụi này ở trên đây là tự ăn đó, rồi ở trên đây dư thêm 2 ô nữa, chốt cũng được. Ô bình quân nhốt 8 con đi, 8 8 16 16 24 24 32 40. Bên đây chim con đúc hợp lý, đang đúc nha. Bên đây mới tập ăn cứng cái đưa lên trên đây,